Có một thời gian, chỉ cần nghe chữ karaoke, là trong lòng tôi đã nổi lên một cảm giác rất khó chịu. Không phải chỉ ghét tiếng hát, mà dần dần, tôi ghét luôn cả những người thích hát. Đến một ngày, tôi chợt nhận ra, điều đáng sợ nhất không phải tiếng loa karaoke của hàng xóm, mà là cơn tức giận trong lòng mình, đang âm thầm đi tìm thêm người để ghét. Tôi từng nghĩ mình chỉ đang phản ứng trước một vấn đề rất bình thường, đó là tiếng ồn. Ai chẳng khó chịu khi bị làm phiền. Có phải vậy không? Nhưng càng nhìn lại, tôi càng phát hiện câu chuyện không còn dừng ở tiếng ồn nữa. Nó đã chạm đến một phần rất sâu trong nội tâm mà trước đây tôi chưa từng nhìn thấy. Nếu bạn cũng từng không ưa một người, mà dần dần mất thiện cảm với cả một nhóm người, thì có lẽ câu chuyện hôm nay không chỉ là câu chuyện của tôi. Biết đâu, nó cũng là câu chuyện của chính bạn. Tôi vốn là người rất thích sự yên tĩnh. Không phải vì tôi ghét sự náo nhiệt, mà vì chỉ khi yên tĩnh, tôi mới cảm thấy mình thật sự sống chậm lại. Nhà tôi có một khoảng vườn nhỏ sau nhà. Chỗ vườn đó không lớn, nhưng với tôi, đó là nơi đặc biệt nhất. Một hồ cá koi nằm nép dưới những tán cây. Một chiếc chò nhỏ đủ để ngồi đọc sách. Vài chậu lan treo lặng lẽ dưới mái hiên. Buổi sáng sớm, chim thường ghé về. Có hôm là con chào mào. Có hôm là cu gáy vàng và cu cườm. Hôm thì mấy con sáo trên ngọn cau. Và một vài loài chim khác. Có hôm chỉ nghe tiếng hót mà chưa kịp nhìn thấy bóng chim thì nó đã bay mất. Tôi yêu những khoảnh khắc ấy. Có lẽ vì càng lớn tuổi, người ta càng muốn sự bình yên hơn. Có phải vậy không? Một buổi trưa hôm đó, tôi đang ngồi đọc sách. Ngoài vườn chỉ có tiếng lá cau khẽ chạm vào nhau. Mặt nước hồ cá gần như phẳng lặng. Tôi vừa đọc đến một đoạn khiến mình phải dừng lại để suy nghĩ. Đúng lúc ấy, tùng, một tiếng bass từ chiếc loa karaoke phía cuối xóm bất ngờ vang lên. Rồi thêm một tiếng nữa. Sau đó là phần nhạc dạo quen thuộc của một bài bolero. Chỉ vài giây sau, cả khoảng không yên tĩnh quanh ngôi nhà tôi như bị xé toạc. Âm thanh vọng qua những mái nhà. Nó nhảy qua tường rào, dội ầm ầm vào khoảng sân, rồi tràn thẳng vào chỗ tôi đang ngồi đọc sách. Tôi cúi xuống đọc tiếp. Đọc được vài dòng, lại mất tập trung. Tôi quay trở lại đầu đoạn, đọc lần thứ hai, vẫn không vào được đầu. Đến lần thứ ba, tôi khép cuốn sách lại. Không phải vì cuốn sách không còn hay, mà vì đầu óc tôi lúc ấy đã đầy những âm thanh mình không hề mong muốn. Từ phía cuối xóm giọng hát bắt đầu cất lên. Có lẽ người hát cũng đang rất vui. Có thể họ chỉ muốn giải trí sau bữa nhậu buổi trưa. Có thể họ chẳng hề có ý làm phiền ai. Nhưng lúc đó thú thật, tôi không còn đủ bình tĩnh để nghĩ đến điều ấy. Trong đầu tôi chỉ có một suy nghĩ. Lại nữa rồi. Những buổi trưa như vậy không chỉ xảy ra một lần. Có khi từ giữa trưa, có khi kéo dài sang tận buổi chiều. Có hôm họ vừa ăn nhậu, vừa cụng ly, vừa thay nhau cầm micro. Đôi khi còn xen lẫn tiếng cãi vã, tiếng chửi thề lẫn nhau, rồi lại cười, rồi lại hát như chưa từng có chuyện gì xảy ra. Tiếng loa ấy không chỉ đi vào tai, nó len vào từng việc tôi đang làm. Khi tôi đang đọc sách và khi tôi ngồi viết, khi tôi chỉ muốn ngồi yên nhìn đàn cá bơi, hay đơn giản là nghe tiếng chim hót trên cành. Có lần, một con chim vừa đáp xuống tán cây sau vườn. Tôi vừa kịp đưa máy ảnh lên. Một tràng nhạc bất ngờ vang lên. Con chim giật bắn mình, vỗ cánh bay đi mất. Tôi vẫn còn giữ nguyên tư thế. Ống kính vẫn hướng lên khoảng trời ấy. Chỉ có con chim là không còn nữa. Không hiểu sao, chính khoảnh khắc ấy lại khiến tôi tiếc nhiều hơn cả tiếng ồn. Tôi không tiếc một tấm ảnh, mà là tôi tiếc một khoảnh khắc rất đẹp.
đã biến mất chỉ trong vài giây. Có lẽ vì thế, mỗi lần nghe tiếng karaoke vang lên, trong lòng tôi không còn chỉ là khó chịu, mà bắt đầu xuất hiện một cảm giác nặng hơn. Ban đầu chỉ là như một hạt cát nhỏ, nhưng từng ngày, nó giống như một hòn đá, càng lúc càng nặng, và tôi mang nó theo, mà chính mình cũng không hề nhận ra. Lúc ấy nếu có ai hỏi tôi, anh ghét nhất điều gì? Tôi sẽ trả lời ngay rằng, tôi ghét tiếng karaoke. Tôi tin chắc tôi sẽ trả lời như thế. Tôi nghĩ nguyên nhân khiến mình bực bội hoàn toàn nằm ở chiếc loa ngoài xóm. Tôi còn từng tự nhủ, nếu xóm này không còn ai hát karaoke nữa, chắc mình sẽ bình yên. Nhưng nhiều tháng sau, tôi mới nhận ra, đó mới chỉ là phần rất nhỏ của câu chuyện. Bởi cơn bực bội ấy, không chịu ở yên tại nơi nó được sinh ra. Nó bắt đầu bước ra khỏi con hẻm nhỏ của tôi, để đi tìm thêm những người khác, những người thậm chí chưa từng làm gì tôi. Và chính điều đó mới là điều khiến tôi giật mình nhất. Tôi đã từng phản ánh với khu phố. Không phải vì muốn làm lớn chuyện, cũng không phải vì ghét ai. Tôi chỉ nghĩ đơn giản rằng ai cũng cần có những giờ nghỉ ngơi. Người già cũng cần ngủ trưa. Trẻ nhỏ thì cần học bài. Có người làm ca đêm cần ngủ ban ngày. Còn tôi chỉ cần một khoảng yên tĩnh để đọc sách, để ngồi dưới chòi nhìn đàn cá và chờ những con chim ghé xuống khu vườn nhỏ. Tôi trình bày rất lịch sự, rất nhẹ nhàng, không quy kết, không xúc phạm ai. Một thời gian ngắn sau, xóm yên hơn được vài hôm. Rồi mọi chuyện lại trở về như cũ. Những chiếc loa lại bật lên. Tiếng cụng ly lại vang lên. Chiều xuống lại có người cầm micro. Lần này điều khiến tôi khó chịu không còn chỉ là tiếng loa, mà là một cảm giác khác. Tôi thấy mình bất lực. Một cảm giác rất khó chịu. Giống như mình đang đứng trước một cánh cửa. Biết rõ phía sau là điều mình cần. Nhưng dù cố thế nào cánh cửa ấy vẫn không mở. Có những buổi chiều, tôi ngồi trong vườn. Tiếng loa vẫn vang vang bên ngoài. Tôi không còn muốn đọc sách nữa. Không phải vì quyển sách dở, mà vì trong đầu tôi đã bắt đầu nói chuyện với chính mình. Tại sao người ta không nghĩ đến hàng xóm? Tại sao vui của mình lại trở thành sự khó chịu của người khác? Có lẽ họ không quan tâm. Tại sao khu phố không xử lý nhỉ? Có phải mình là người duy nhất thấy điều này không? Những câu hỏi ấy không có ai trả lời. Nhưng mỗi lần tự hỏi, trong lòng tôi lại nặng thêm một chút. Một hôm, điện thoại hiện lên một bản tin. Đó là tin về một quán karaoke ở một tỉnh rất xa. Tôi chưa từng đến, không biết chủ quán, không biết khách, cũng chẳng biết chuyện gì đã xảy ra. Nhưng ngay khoảnh khắc nhìn thấy hai chữ karaoke, trong đầu tôi lập tức xuất hiện một cảm giác khó chịu. Tôi dừng lại và tự hỏi tại sao. Quán này có làm ồn khu phố tôi đâu. Họ đâu quen biết tôi đâu. Thậm chí, họ còn không biết trên đời có một người như tôi tồn tại. Vậy tại sao mình lại khó chịu? Tôi lướt tiếp bản tin, lại thấy một đoạn video. Một nhóm người trung niên đang hát với nhau. Có người còn đứng lên nhảy. Không phải trong xóm tôi. Không phải gần nhà tôi. Không hề gây tiếng ồn cho tôi. Vậy mà, tôi vẫn không thích. Tôi chợt giật mình. Mình đang ghét cái gì vậy? Mình ghét tiếng ồn. Hay mình đang ghét luôn những con người ấy? Câu hỏi đó làm tôi im lặng rất lâu. Bởi nếu thành thật, thì lúc ấy, trong đầu tôi đã bắt đầu xuất hiện những suy nghĩ rất cực đoan. Tôi cho rằng những nơi như vậy là không đáng có. Tôi cho rằng những người thích tụ tập hát hò như thế là sống quá ồn ào. Thậm chí, tôi còn thấy khó chịu với cả những người mình chưa từng gặp. Đến đây, tôi không thể đổ lỗi cho chiếc loa ngoài xóm nữa. Chiếc loa chỉ ở trong con hẻm nhỏ của tôi. Nhưng sự khó chịu lại đang đi rất xa.
Nó đã đi theo tôi lên mạng, đi theo tôi khi xem tin tức, đi theo tôi mỗi lần nhìn thấy hình ảnh karaoke. Tôi bắt đầu hiểu, có điều gì đó trong lòng mình đã thay đổi. Nhưng nó thay đổi từ lúc nào? Có một điều tôi chưa từng để ý, mỗi lần tiếng karaoke vang lên, tôi lại nhớ đến tất cả những lần trước. Lần này cộng với lần trước cộng với lần trước nữa. Mỗi ký ức đều làm cho cảm xúc nặng thêm một chút. Đến một lúc, chỉ cần nhìn thấy cái micro, tôi đã thấy khó chịu. Chỉ cần nghe ai nói đến karaoke, tôi đã không muốn nghe tiếp. Điều kỳ lạ là chiếc loa ngoài xóm không còn hoạt động lúc ấy. Nhưng cảm xúc của tôi thì vẫn hoạt động. Tôi bắt đầu tự hỏi, liệu có phải một cảm xúc nếu không được nhìn lại, nó sẽ tự tìm thêm đối tượng để bám vào hay không? Ban đầu nó chỉ là tiếng loa, nhưng sau đó nó thành người hàng xóm, rồi thành quán karaoke, rồi thành những người khách trong quán của họ, rồi thành bất kỳ ai có sở thích giống họ. Nếu đúng như vậy thì điều đáng sợ nhất không còn là tiếng ồn nữa, mà là việc một cơn bực bội rất nhỏ đã âm thầm dạy tôi cách phán xét ngày càng nhiều con người hơn. Và chính lúc ấy, tôi biết mình phải dừng lại. Không phải để bênh vực tiếng ồn, cũng không phải để nói rằng mọi chuyện đều đúng, mà để nhìn xem, thật ra điều gì đang lớn dần lên trong chính lòng mình. Tối hôm đó tôi không đọc sách, cũng không bật nhạc. Tôi chỉ ngồi dưới chòi ngoài vườn. Đàn cá coi vẫn bơi từng vòng chậm rãi. Gió khẽ làm những tàu lá cau xào xạc. Không có tiếng karaoke, không có ai nhậu, không có tiếng cãi vã. Mọi thứ đều yên. Vậy mà, lòng tôi lại không yên. Tôi chợt thấy lạ. Nếu nguyên nhân thật sự là tiếng ồn, thì hôm nay đáng lẽ tôi phải rất dễ chịu. Nhưng không, chiếc loa đã tắt từ hôm trước, còn cảm giác khó chịu của tôi thì vẫn còn nguyên. Lần đầu tiên, tôi không hỏi, tại sao họ lại làm như vậy, mà tôi hỏi chính mình, tại sao chuyện ấy đã qua rồi, mà lòng mình vẫn chưa qua được. Tôi ngồi rất lâu với câu hỏi đó, không ai trả lời, nhưng chính sự im lặng ấy lại khiến tôi nghe rõ tiếng nói trong lòng mình hơn bao giờ hết. Có lẽ, điều làm tôi đau nhất không phải là tiếng loa, mà là cảm giác mình không làm gì được. Tôi đã phản ánh, tôi đã chờ đợi, tôi đã hy vọng, nhưng cuối cùng, mọi chuyện vẫn như cũ. Sự bất lực ấy không nhìn thấy được, nhưng nó vẫn còn ở đó, âm thầm, nặng nề, và mỗi lần tiếng loa vang lên, nó lại được nhắc nhớ thêm một lần. Câu hỏi thứ hai khó hơn nhiều. Tại sao mình lại ghét cả những người không liên quan? Nếu chỉ vì tiếng ồn, thì sự khó chịu của tôi phải dừng ở những người hàng xóm. Nhưng nó không dừng lại. Nó lan sang quán karaoke, lan sang những người khách, lan sang những người đang vui vẻ hát với nhau ở một nơi rất xa. Điều đó có nghĩa là tôi không còn phản ứng với một hành vi nữa, mà là tôi đang phản ứng với một lối sống. Tôi bắt đầu nghĩ, có phải cách sống ấy là không đúng không? Ngay khi ý nghĩ đó xuất hiện, tôi chợt giật mình. Bởi trước đây, tôi vẫn luôn nghĩ mình là người khá bao dung. Tôi tôn trọng sự khác biệt. Tôi không thích áp đặt người khác. Ít nhất đó là điều tôi vẫn nghĩ về mình. Nhưng hóa ra, trong góc rất sâu của nội tâm, tôi cũng đang âm thầm mong thế giới sống theo điều mình cho là đúng. Tôi yêu sự yên tĩnh. Điều đó không sai. Tôi yêu những buổi chiều đọc sách. Tôi yêu khu vườn. Yêu tiếng chim. Yêu khoảng lặng. Điều đó cũng không sai. Sai ở chỗ, tôi bắt đầu nghĩ rằng mọi người cũng nên yêu những điều giống mình. Nếu họ không yêu, ít nhất họ cũng không nên sống khác mình. Đó là điều tôi chưa từng nhận ra.
Tôi nhớ lại một câu chuyện rất cũ. Ngày trước, tôi từng không hiểu vì sao có người lại thích ngồi hàng giờ chỉ để câu cá. Sau này khi cầm chiếc máy ảnh đi chụp chim tôi mới hiểu. Mỗi người đều có một cách để tìm niềm vui. Có người chăm cây, có người nghe nhạc, có người đi bộ, có người câu cá, có người thì ca hát. Đúng là không phải niềm vui nào cũng giống nhau, nhưng không phải niềm vui nào cũng làm hại người khác. Đến đây, tôi phải thành thật với chính mình. Điều tôi phản đối không phải là việc ca hát. Điều tôi phản đối là tiếng ồn làm ảnh hưởng đến người khác. Đó là một điều rất khác. Nếu một nhóm người hát trong không gian phù hợp, không làm phiền ai, thì tôi có quyền không thích. Nhưng tôi không có lý do gì để ghét họ. Tôi nhận ra, mình đã vô tình trộn lẫn hai chuyện. Một chuyện là bảo vệ quyền được yên tĩnh của mình. Một chuyện khác là phán xét giá trị của người khác. Hai chuyện ấy hoàn toàn không giống nhau. Vậy mà suốt một thời gian dài tôi lại để chúng nhập vào làm một. Và từ đó một bức tường vô hình được dựng lên. Bên này bức tường là những người giống tôi. Bên kia là những người tôi cho rằng không cùng cách sống. Nghĩ đến đây tôi thấy mình hơi sợ. Không phải sợ người khác, mà sợ chính bức tường ấy. Bởi một khi đã dựng lên nó sẽ ngày càng trở lên cao hơn. Hôm nay là karaoke, ngày mai có thể là chuyện khác, rồi sẽ còn bao nhiêu con người nữa, bị mình xếp sang bên kia chỉ vì họ không giống mình. Có phải vậy không? Tôi nhìn sang khu vườn. Một con chuồn chuồn vừa đáp xuống mép hồ. Mấy chú cá coi vẫn bơi rất chậm. Xa xa một chú chào mào đáp xuống đường dây điện. Tôi chợt nhớ điều khiến mình đau lòng nhất hôm ấy không phải là tiếng hát, mà là khoảnh khắc con chim giật mình bay mất. Phía sau sự bực bội thật ra là một nỗi tiếc. Tiếc một buổi chiều đáng lẽ rất bình yên. Tiếc một khoảnh khắc thiên nhiên rất đẹp. Tiếc một khoảng lặng mà mình vô cùng trân trọng. Và phía sau nỗi tiếc ấy là tình yêu. Tình yêu dành cho khu vườn nhỏ. Cho những con chim tự do. Cho những trang sách. Cho những phút giây được sống chậm. Đó mới là điều tôi thực sự muốn bảo vệ. Không phải bảo vệ bằng sự ghét bỏ. Càng không phải bằng cách xem người khác là đối lập với mình. Mà bằng cách tiếp tục chăm sóc khu vườn ấy. Tiếp tục mở lòng để đón những con chim quay về. Tiếp tục giữ cho trong lòng mình còn một khoảng bình yên. Để khi thế giới bên ngoài có ồn ào, nó không nhất thiết phải kéo theo cả thế giới bên trong cũng ồn ào theo. Có phải vậy không? Có lẽ, tu luyện không phải là làm cho thế giới bên ngoài trở nên hoàn hảo, mà là khi thế giới chưa hoàn hảo, mình vẫn không đánh mất phần thiện lương trong chính mình. Tôi chưa làm được điều đó. Đến bây giờ, mỗi khi tiếng karaoke vang lên, tôi vẫn thấy khó chịu. Nhưng ít nhất, tôi không còn để sự khó chịu ấy đi tìm thêm những con người vô tội để bám vào nữa. Đó chưa phải là một sự thay đổi lớn. Nhưng với tôi đó là một bước đầu tiên. Và đôi khi mọi sự chuyển hóa thật sự đều bắt đầu từ những bước rất nhỏ như thế. Cảm ơn bạn đã xem video này. Hẹn gặp bạn trong các video chia sẻ về nội tâm tiếp theo của tôi. Trân trọng cảm ơn.